Chào mọi người nha, nay mình update cho mọi người bản Seeker Zip Z Hook mới nhất nha. Bản này nó kỳ nhé và không cần vượt link nha. Link Seeker Zip và cờ liên mình để dưới bình luận nha. Giờ mình review Seeker Zip cho mọi người nha.